nay mình sẽ đổi gió một chút xíu, xuống nước rồi lên bờ xong rồi bây giờ mình sẽ chơi một cái con thể loại là máy bay nha. Con này là UFO HDRC, cái con mà có không sử dụng tay điều khiển á, mà điều khiển tiến lùi bằng tay đó các bạn. Thì con này mình lụm bên Ason.vn, bạn nào muốn mua thì truy cập vào link kết ở trong phần mô tả video nhé. Nó có một loại nhỏ hơn con này. Rồi, giờ mình sẽ mở hộp luôn nha. Đó, các bạn có thể thấy là con này nó sẽ không có tay điều khiển nha. Nó trang bị pin sẵn trong này rồi. Và đây là cái tay điều khiển của nó này. Chúng ta sẽ đeo cái này vào, cái này thì đeo vào ngón. Nút này sử dụng để khởi động này. Rồi hết rồi, đây là sách hướng dẫn sử dụng. Nó đơn giản hơn rất là nhiều so với con kia. Ở đây chúng ta sẽ có 2 dây, một cái là sạc cho cái thằng UFO, còn một cái là sạc cho cái tay điều khiển này. Cái tay điều khiển này thì anh em sử dụng cái này. Cắm cái này. Tất cả 2 dây này đều sử dụng là cho USB nha, sử dụng cái đầu cổng USB cho các bạn cắm vô. Ở đây nó có một cục pin này. Cục pin này với cái dung lượng của nó là 600 mAh. Mặt của nó phía trong này, mặt hơi nhỏ gọn, siêu nhỏ gọn luôn. Sử dụng 4 động cơ. Cánh này thì cũng không quá nhỏ mà cũng không quá to. Ở đây nó có cảm biến này các bạn, 1 cái này, 2 cái này, 3 cái này, 4 cái, 4 đầu. Có thể là cảm biến hồng ngoại. Rồi bây giờ mình sẽ gắn pin thử luôn nha. Cái con này cũng đơn giản, đâu có gì để ấy đâu. Pin này thì khi các bạn mua gì á, nhớ sạc trước khi chơi. Tại vì pin này nó sạc lưu trữ á, cho nên là nó không có đầy 100% đâu. Nó chỉ có đâu đó là 50-60% pin trong này thôi. Mình sẽ đeo cái tay này vào. Cái này thì được thiết kế cho trẻ em chơi nha, cho nên là mấy cái vòng tay nào mà nhỏ nhỏ, bạn nào có cái cỡ tay nhỏ như mình thì cũng yên tâm đi. Mình là tay rất là bé luôn mà vẫn còn dư 2 nắp trong này. Rồi, cái này thì các bạn chọn cái ngón trỏ, chọn cái này để bấm các bạn. Rồi, được nha. Thì mình sẽ khởi động cái này lên. Rồi, nó sẽ có một cái nút nguồn phía sau này nè các bạn. Đây, anh ta có một cái nút nguồn chỗ này và một cái cảm biến chỗ này nữa. Nó rất là nhiều cảm biến để nó có thể giữ cân bằng được. Các bạn nhấn và giữ cái nút nguồn này nha. Rồi, màu mè ghê ta. Vậy là có thể chơi được các bạn. Hình như là vẫn chưa chơi được.